Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Well, thì mấy ông biết rồi đấy, Valentine đã sắp đến và tôi nghĩ tôi cần tặng cái gì đó cho người yêu của mình. Thì cũng khá là may vì tôi biết em ấy thích Sakura cho nên tôi quyết định sẽ làm Sealing Wand ở dạng chìa khóa cho em ấy. Sau khi lướt Thingiverse thì tôi thấy có cái key này khá là phù hợp để làm quà Valentine đấy chứ. Vâng, và sau đấy tôi đã in nó ra và những gì tôi cần làm là sơn lại nó y hệt như trên phim mà thôi. Sau khi check tất cả các mẫu in thì tôi phát hiện một vấn đề, đó là phần thân key không hề có lỗ gì để tôi có thể làm thành móc khóa được, nên tôi đã khoan một cái lỗ và gắn cái bắp kim loại này vào. Nói chung thì vấn đề đầu tiên cơ bản đã được giải quyết. Sau đấy tôi dùng Blue Stack để che những phần không sơn lại và nhìn nó như kẹo sừng gum đời nhầy dở ấy nha. Và tương tự như cái mảnh còn lại. Và có một cái điều khá là thuận lợi khi mà dùng Blue Stack, đó chính là các ông có thể dán chúng lên những cái miếng như thế này và tôi có thể sơn cả hai cái mảnh nhỏ như thế này cùng một lúc mà không hề sợ gì cả. Vâng, thì đương nhiên chúng ta cần phải có hỗ trợ của cái kẹp cá sấu rồi. Sau khi cố định mọi thứ thì tôi sơn một lớp lót màu trắng để những lớp sơn màu sau đó không bị ngã vàng do ảnh hưởng của màu nhựa in. Về cái viên ngọc hai bên thì tôi sẽ cho nó là màu hồng metallic và cũng giống như cái màu chim vậy, màu đỏ metallic luôn. Về phần màu đỏ metallic, tôi sử dụng cọ thay vì dùng airbrush, tại vì khi dùng airbrush tôi sẽ phải dùng đến băng keo và dùng băng keo thì nó sẽ ảnh hưởng khá là nhiều đến cái chất lượng, tại vì tôi sợ khi dùng băng keo để masking thì khi lột băng keo ra nó sẽ chóc luôn cái phần màu vàng metallic ra thì thôi thì toang luôn. Và tương tự với cái phần màu vàng trên hai cái cánh này thì tôi sẽ không dùng airbrush mà tôi sơn thẳng bằng cọ luôn. Và tôi nghĩ là tôi thêm cái chi tiết vàng này vào thì nó không có giống bản gốc cho lắm, nhưng mà thêm nó vào rồi thì thấy nó khá là ok, cho nên là tôi giữ luôn cái chi tiết vàng này. Nói chung thì thêm chi tiết thêm đẹp thôi các bác à. Và đây chỉ là thành quả của một buổi tối đấy các bác à. Đối với tôi thì nó vẫn còn một số lỗi khá là nhỏ, nhưng mà sau cùng thì tôi vẫn rất là hài lòng với những gì tôi làm được. Và trên đây tôi cũng đã cố tình gắn thêm một cái móc nữa để có thể là tháo ra gắn vào những cái chìa khóa, vì đây là cái móc khóa mà. Ok, và cuối cùng thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong video sắp tới nhé.